bạn xong chuẩn bị xuống rồi mà tự học nghĩa và cũng một căn channel Leung Vanny và ngày nít nhung mò thưa ca bọc rõ mà xong đơn tha nhung ăn bọc cái khác để học nghĩa từ căn học nghĩa và lợi dụng bạn các bạn bóc như cắt bài cắt nhà mà nhung bạn để học nghĩa và cười nhé và chân như mà thưa ca ăn bọc cho học nghĩa và ăn bốc lên từ bố này bốc lên từ bố bạn cứ oppo reno thu bà oppo reno thu này đọc nè trong nâng ha nông nâng cái hai tham mình cái class nhưng từ ăn bốc đó nhưng mà là dùng bài đó xịn món này đó nhé xịn nhưng chỉ cả ăn bọc lên tí môi vào nhau mà video ăn bọc xinh đây ui xịn chẳng men nè tăng bọc kia men này phốc ôi đây đó nè ô đây những bài đây này các bạn sẽ có chị nhá ơi và nè để đọc đi á mình nói mình đi kịch lắm mơ đấy tôi đã rắn này còn mơ đấy và rồi đi qua cái sáng này nữa thôi đi nè bát cái đó trên hai ba wow. Tục xanh tục mà lại tôm nha và cái gì sạc super chat cả đợi iPhone để đó nè đợi iPhone này USB-C nên là mình cho chặt sim anh đi cho mọi người khác mà nói và oppo reno Z RAM với chí mà rồi một thay bằng với chi và lấy như tục tục này quen như mà hot tục và năm phá tục chặt chín tục như quen và đồng lấy như mà xí xịn như môi bà xí xịn ngoài này xí xịn bạn ơi bạn oppo reno thủ wow đi về chuyện 122 tiết này đó đi lấy những bọt thang rồi bạn lấy những bài lên đi mũi
bạn lên team mới bạn đặt bạn lên team mới tính nha oppo reno rất và đàn này cứ nhung lo pra hai cứ cần thiết lo nhung tình học tình nhung mạnh là mùi another language your United States và agree join experiment policy join agree accept skip continue set as này là đó nè set as a new iPhone đôi giờ iPhone này giờ thay trên mà hai ui anh 23 trên rồi mây nè em ngon ôi mai icon đây đâu đây này em Super AMOLED ba baby camera mình vừa sạc thon luôn wow cái đó nè em này đó nè này mà em hay camera này đó nè load lại mở còn lửa mình phải xăm môi phở kia xa tiếp đây ba video unbox mình là phần năng hayនេះគឺជាvideo unbox reno rất លើកទី1របស់ខ្ញុំជា video unbox សង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងមានវីដេអូថ្មីៗប្លែកៗជាច្រើនទៀតដើម្បី upgrade content របស់ខ្ញុំឲ្យរឹងមាំឲ្យរីកចម្រើនហើយសង្ឃឹមថា fan ទាំងអស់គ្នាសហការនឹងជួយចុច like ជួយមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំផងហើយជួយចុច subscribe អ្នកមួយមកដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូថ្មីៗសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ